không dám ăn món. Giờ trời sáng rồi sương mù không, thành trưa nắng chịu không nổi. Có gì bón bò phân để nó chảy nước ra hư hết bờ phân. Quy không thấy nó lên nổi là kỳ đâu vậy không biết. Vậy mà không lên nữa là thôi thua. Bung lên nấu được sao? Rất là khó làm thiệt.
co lên. Thứ vậy mà cũng buồn chết. Khó vậy. Chết này, nếu không có ăn luôn chứ đừng nó bán. Phân vừa thứ nó có nước không chứ tiêu đời quá. Một lạ này. Đây, đây nè. Đất khó làm thiệt á. Qua cái rau thì chắc hư hết rồi. Hư. Còn lên nữa rồi. Bỏ. Ráng mấy bữa nữa thôi rồi. Nó không lên là mua tầng ô, mua tía tô vậy. Cái tía tô nó không có bộ chét đá. Đất này bộ chét. Đất khó làm thiệt ạ. Ăn gì để nó chảy nước.
hay quá chừng nè, lũng hết rồi. Ui chết, ui nó bu về thôi chứ. Ui, biết bao nhiêu tiền cái này rồi, có đồng nào không dám ăn mót máy vậy ráng mà làm cái kiểu này. Giờ mình ăn mà bây giờ bơm thuốc vô nặng quá thì ăn bệnh nữa. Bu đen vậy. Trời. Ừ. Ừ. Đụng tới cái nó bay, đụng tới cái. Ừ. Ừ. Không chạy, cúp điện mất rồi. Cúp điện này ra. Không có điện. Cái rồi. Không chạy, cúp điện mất rồi. Cúp điện này ra. Không có điện. Cái rồi là chết ngắt rồi. Kiểu này cháy hết chứ cất vậy. Lạ ra. Ôi cha. Cúp điện bất tử ghê ta. Đủ cách khổ vậy trời. Chết.
Có tới chiều cháy mẹ nó hết còn gì. Chết, cháy hết. Điện có độc thiệt. Dính bờ phần vô cháy hết. Chết, cháy hết. Điện không có ác thiệt. Giờ tính sao vậy đó. Đây tốn bao nhiêu tiền rau, bao nhiêu công sức, rồi tốn tiền phân nữa. Kiểu này là mất trắng 100%, nó không chạy đường nào. Giờ tới chiều mới có điện, 4-5 giờ chiều mới có điện rồi, cả một ngày nay nó cháy sạch hết. Hết muốn đi làm gì. Trả lời kết quả. Mà nếu như mà thấy rồi mà nản chí mà không làm thì càng khổ nữa. Tranh thủ để bỏ ba phần rồi tứ cho xong rồi ổn định rồi mới làm gì làm. Bao nhiêu công sức bỏ đây rồi. Một đâm rừng mà làm ra đi đây để mà trồng ba rau xuống là thấy ổn rồi. Bây giờ kiểu này có nước đi băng giấy số thôi.
con vé số là ai mua quen biết rồi, chứ họ có mối có men họ quen rồi càng chết nữa. Ôi giờ là nghĩ là bà treo của nấu miếng nước, treo của mì ăn cái ra, không ăn là mình cũng chết theo nó. Rồi hư đâm ra đông củi bà Nam thiêu giờ. Dạ, từ đầu tới treo của mì ăn rồi đó. Còn điện ra luôn cô bỏ đâu ít hộp phân nữa. Vô là điện nó cúp, ba thằng thợ điện cúp cái này nó cũng thông báo chứ, nhưng mà mình khổ cái là mình không có tivi rồi điện thoại cũng không có, chứ nó cúp điện là nó thông báo, chứ không thông báo thì họ cháy cả làng luôn. Có tivi có điện thoại nó đỡ, làm cái gì ở ngoài. Rồi coi như nó hư hết rồi đi. Bốn năm giờ chiều mới có điện, này đã chết hết. Nào, biết bao nhiêu công sức bỏ ở đây rồi, đâm rừng mà phá ra thành đất, rồi bỏ tiền ra đi mua cây con lặn lội, mà bây giờ cách nào thôi cũng cố rồi cho nó tới đường cùng thử nó tới đâu tới. Không buông được, không bỏ được, bỏ được rồi lấy gì làm lại đây, lấy cái gì làm lại, có động này tung giác hết rồi, thứ còn tới đâu tới giờ cách sao.
cây nào được thôi, cái nào chết. Thùng đây lên từ tuốt kia đó mà lội lên đây cả mấy trăm mét, làm sao mà làm nổi. Chắc chắc chừng 2 thùng chết theo cái vụ nước này luôn. Cái đâu có ít, gần nửa cây số, sao chết nổi. Bỏ thì nó tiếc quá đi, phải đành, chắc đành vậy thôi. Đoạn quạng đi cỏ rét dấp nó té mình xuống nữa, khổ đủ chuyện đó. Đúng, tưởng đầu như thế đã yên, ai ngờ tôi khổ vì tim nữa rồi, bó tay. Bãi đất này cỏ thì nó hút hết, làm không lên.
cho nên họ bỏ họ đi rồi mình đung cái đầu về đây mình làm. Bây giờ mình không ở đây thì ở đâu? Cũng nói vậy. Giờ ở đây không lẽ không làm lấy gì sống? Làm thì không lên, họ hút hết, đất cằn quá, cọt không biết bao nhiêu. Giờ chỗ này mình không ở thì ở chỗ nào nữa? Hết chỗ, biết giờ biết đi đường nào. Không ở đây thì biết ở đâu? Ở thì phải làm. Kia hầu như đâu có cỏ rác dữ gì nữa. Họ mua mới mấy năm bây giờ bỏ về cỏ nó hút hết. Thì giờ đi thì biết đi cái hướng nào đây? Biết đi hướng nào giờ? Ở đây thì được cái thanh tịnh, yên ổn, thấy thích rồi đó. Đá, nó từ cỏ, đá rồi mình từ từ mình lượm, mình gom gom lại thì cũng được. Khổ cái đất này nó cằn quá. Bây giờ không sống thì giờ khổ một cái là phải kiếm con đường sống ra, bám đây rồi riết đây rồi lấy gì mà ăn, đi đâu mới được. Cùng đường rồi đi kiếm xí nghiệp làm. Có thì biết được không? Một vấn đề người ta mua bán từ hồi giờ nó quen rồi, bây giờ mình mới chung ra làm sao người ta mua cho mình.
Đang đó đón mình mới lạ. Chút chừng đó cho biết. Không cái con chuột Người ra chợ. bữa nay giờ ăn dỗ bạn Không, về thằng Dũng Tư Đông á, biết không? biết mà dỗ con Không luôn rồi. ở đây để phụ này ở đây nhỏ giờ Có thằng Hà ấy lên đến nhà bạn để cho biết đó. Là qua cầu kia hả? Xe buýt thêm chạy